Trong thời buổi mà AI phát triển mạnh mẽ như ngày nay thì có hai khái niệm vô cùng phổ biến và quan trọng trong AI nói chung, cũng như là trong các ngành ngôn ngữ nói riêng, mà rất nhiều người thường hay nhầm lẫn. Đó là training và inference. Đây là hai giai đoạn mà gần như bất kỳ một mô hình AI nào, từ các mô hình machine learning truyền thống như là linear regression, support vector machine, random forest, cho đến các mô hình ngôn ngữ lớn phức tạp như là GPT, Gemini, DeepSeek hay là Sonnet đều phải trải qua. Hôm nay trong video này, mình sẽ phân biệt cho các bạn một cách đơn giản và dễ hiểu hai quá trình này khác nhau như thế nào và vai trò của chúng trong các mô hình AI là gì. Nói một cách đơn giản thì quá trình training hay là quá trình huấn luyện thì nó cũng tương tự như quá trình chúng ta đi học. Thế còn quá trình inference hay quá trình suy luận thì nó cũng tương tự như quá trình chúng ta áp dụng các kiến thức đã học từ trước, chính là trong quá trình huấn luyện để có thể trả lời các câu hỏi. Nói riêng về các mô hình ngôn ngữ lớn nhé. Các bạn cứ tưởng tượng là quá trình training đối với các mô hình ngôn ngữ lớn thì nó cũng giống như quá trình một người học sinh đi học 12 năm học phổ thông vậy. Trong quá trình này thì người học sinh đó sẽ phải đọc rất nhiều cuốn sách, làm rất nhiều bài tập và liên tục được các thầy cô sửa sai trong quá trình làm bài. Quá trình này sẽ tốn rất nhiều thời gian và tiền bạc. Điều này thì cũng đúng với quá trình huấn luyện các mô hình ngôn ngữ lớn. Để có thể huấn luyện được các mô hình như là GPT, Gemini, DeepSeek hay là Sonnet thì các ông lớn như là OpenAI, Google, DeepSeek hay là Anthropic cũng cần phải chuẩn bị rất nhiều dữ liệu huấn luyện. Quá trình huấn luyện có thể kéo dài hàng tháng trời, tiêu tốn hàng chục triệu, thậm chí là hàng trăm triệu đô la, tiền máy chủ, tiền điện. Kết quả của quá trình này là một bộ não, một mô hình đã được định hình. Dưới góc nhìn kỹ thuật thì đây là một sự kết hợp của hàng tỷ, thậm chí là chục tỷ các tham số. Mỗi một tham số thì cũng giống như một nếp nhăn trên não bộ của chúng ta vậy. Thế còn quá trình inference hay là suy luận thì nó cũng giống như là lúc mà người học sinh đó đã học xong rồi, đã tốt nghiệp rồi. Lúc này nếu bạn hỏi người học sinh này câu hỏi nào đấy thì người học sinh này sẽ vận dụng vào những kiến thức đã học từ trước để có thể trả lời câu hỏi. Quá trình suy luận này tất nhiên là nó sẽ nhanh hơn rất nhiều so với quá trình ngày xưa để học sinh học để thu nạp kiến thức. Vậy sự khác biệt then chốt ở đây là training là quá trình học rất tốn kém, cần rất nhiều thời gian cũng như là cần một lượng dữ liệu khổng lồ. Trong khi đó thì inference là quá trình vận dụng, dùng lại những kiến thức đã học diễn ra tức thì. Bạn cứ tưởng tượng mỗi một khi mà các bạn gõ prompt rồi ấn enter trong chat GPT thì đó là một lần mà mô hình GPT ở phía sau chạy quá trình inference. Training là quá trình quan trọng giúp cho AI hình thành năng lực. Tuy nhiên, chúng ta không muốn là cứ mỗi lần người dùng đặt một câu hỏi đấy thì chúng ta lại phải chạy training từ đầu, vì đây là một quá trình vô cùng tốn kém. Sau khi quá trình training đã hoàn thành, mô hình AI đã có năng lực rồi thì quá trình inference sẽ giúp cho mình AI có thể trả lời câu hỏi một cách vô cùng nhanh chóng.